Âm lượng của nhạc chuông được đặt thành 0%. Hôm nay Quỳnh Nghĩa sẽ đờn một lớp chân thu giả khúc và 2 câu tăng cổ, câu 1 và câu 2. Nếu các bạn nào có xem được clip này, xin thương tình follow kênh cho Quỳnh Nghĩa. Trong trang cá nhân tiếp top của Quỳnh Nghĩa có cái giỏ hàng. Nếu các bạn nào thương tình thì chấm tay vô trong giỏ hàng để ủng hộ cho Quỳnh Nghĩa. Quỳnh Nghĩa xin chân thành cảm ơn anh, chị em và tất cả bạn bè trong nước và ngoài nước. Bây giờ xin các bạn cùng thưởng thức.